Ông quỳ cho. Ông chủ nhiệm cả một tổ cái tham gia can thì tham gia cả hay tổ tới đây đào được cả chuẩn được gồm đầm nàng sạp hình nhá nằm bay một tổ cả tăng số lượng đến đào chụp bộ xã xây. Thank you, Mr. President. Som okon luk pathien. Mr. Witness, another matter I'd like to follow up on. The President this morning read to you a statement part of your DC CAM interview where you had stated, quote, that what happened during the regime was different to what Khmer said. And you gave some examples. I want to direct your attention to something, an example you gave on that same, the same page of your DC CAM interview. This is E3/9118, Khmer ERN 00957. 8 1 9, English 01 0 9 8 7 7 8. And on the same page after you made these statements about what happened during the regime being different than what Tamok said, you provided an example of a commune chief named Ta Sokhon. And you said, I quote, he was not a reactionary person at all. He served as chief of Bong Srane committee. However, Tamok's cadres took him away. End of quote. Can you tell us when did this incident take place involving Ta Sokhon? Sokhon, and who were the cadres of Tamok who took him away? ខ្ញុំអ្វីដែលខុសពីតមុកនិយាយខ្ញុំគ្រាន់តែបញ្ជាក់អញ្ចឹងតមុកគាត់ប្រាប់ថាគាត់បាននិយាយហើយថាពីភូមិមីឃុំស្រុកមិនខែកគ្មានសិទ្ធិសម្រាប់មនុស្សទេតែអ្វីដែលខ្ញុំបានថាខុសពីតមុកនិយាយនៅឆ្នាំ1975 ឃើញឯកសារដែលដាក់ថាបែងចែកប្រជាជនមានចាស់មានថ្មីមានធៀមមានផ្ញើនឹងមួយហើយមួយទៀតដល់ខ្ញុំទៅដល់ស្រុកគេបាននិយាយថានៅស្រុកក្រាំកក់ 105 មានឆ្អឹងលលាក្បាលមនុស្សនៅកាំងកញ្ចាំអញ្ចឹងក៏ខ្ញុំភ្ញាក់ផ្អើលហើយខ្ញុំសម្បត់សំភារជាមួយនឹង ស្វែងរកការពិតបាទហ្នឹងហើយនៅមិននឹងដែលនេះសួរខ្ញុំហ្នឹងហើយខ្ញុំឆ្លើយអញ្ចឹងបាទខ្ញុំឆ្លើយមែនពីខុសពីការពិតរបស់ចមុកគាត់និយាយតែចំពោះមីខុំនៅបឹងនៅណាលោកមានសាមញ្ញហ្នឹងគឺខុំហ្នឹងកាលពីដើមនៅក្នុងតំបន់ឥឡូវនេះនៅក្នុងតំបន់13ហ្នឹងគឺបឹងស្រងែបាទ មីខុំបឹងស្រងែឈ្មោះគាត់នឹងមីខុំអតីតមីខុំក្នុងចំនួនស៊ីនុដឹកនាំដល់រំដោះទៅគឺគាត់បាត់ខ្លួនអញ្ចឹងគាត់មិនមែនតែមុខទេគាត់គ្រាន់តែមុខគាត់គ្រាន់លើកឡើងថាយើងធ្វើរណសេរហើយមិនក៏យកគាត់ឈ្មោះមីខុំឈ្មោះថាមសុកសេរីបាទនឹងខាងមីខុំសុកសេរី ក៏បានលើកឡើងនៅកន្លែងអង្គសន្និបាតហ្នឹងគាត់ថាយើងធ្វើរណសេរប្រមូលកម្លាំងហើយ
ខុសត្រូវអីចុះណាស់ណាត្រូវធ្វើបាត់សុខសេរីនឹងទៅពេលហ្នឹងគាត់បាត់ខ្លួនបាទនឹងមានគេសម្លាប់នឹងអញ្ចឹងហើយបានគាត់លើកឡើងថាថងតាមមកថាឲ្យយោមសុខសេរីនឹងក៏គាត់អត់បាននិយាយដែរបាទសូមជំរាបការពិតប៉ុណ្ណឹងបាទខ្ញុំសូមអរយោបល់ You said in your DC CAM interview with Mr. Witness that this person, whether his name was Sok Sari or Ta Sok Khon, you said Tamok's cadres took him away. Why did you say that to DC CAM? Kim Chong Su Ta Hadaway Bandok Chloy Prab Machia Madol Aikasa Kampuchea Ta Kamapi Ba Tamok Chap Yutter. Ba Kim Man Pat is sad day. សម្ដែងនេះបាននេះថាកម្មាភិបាលចមុកនេះចូលអញ្ចឹងនៅក្នុងតំបន់13ចមូលតមុកពេលនោះគាត់ជួនីតិជាគណៈភូមិភាគអញ្ចឹងតាំងពីតំបន់រហូតមកទល់មកនេះជាកម្មាភិបាលនៅការគ្រប់គ្រងរបស់តមុកអញ្ចឹងអ្នកដែលខ្ញុំលើកឡើងថាកម្មាភិបាលចមុកនោះគឺមិនមែនតមុកទេគឺមនុស្សដែលបម្រើក្នុងចលនា Thank you. Let me move on to another subject. Can you tell us, Mr. Witness, when Ong Tasam, the town Ong Tasam, was captured by Khmer Rouge forces in 1973, what happened to the residents of Ong Tasam? The Khmer Rouge forces in 1973. ខ្លាញ់នឹងសុំជំរាបថាស្រុកក្រាំកក់បាទពេលនោះសារាស្រុកដកអង្គតាសោមអញ្ចឹងពេលកងជាប់រំដោះបានស្រុកក្រាំកក់គឺថាអង្គតាសោមនោះខ្ញុំមិនបានចាំគឺដូចជាមុនឆ្នាំ73ដូច្នេះប្រជាជននឹងគ្រៀនកងជាប់មួយចំនួននោះក៏ខាងកងជាប់នោះក៏ជំនឿយកទៅបាទ យកចុះក្រោយហ្នឹងគឺពួកមន្ត្រីមួយអីគេយកមានការងារមានអង្គភាពអប់រំទៅនៅក្នុងឃុំជាងចងរបស់ខ្ញុំទទួលខុសត្រូវតែប្រជាជនបាទប្រជាជនទេប្រជាជននៅជំនវិញអង្គតាសោមហ្នឹងសម្រាប់ចូលរួមចំណែកបង្កបង្ខើនផលដើម្បីបម្រើចលនាបដិវត្តន៍តែចំពោះទាហានចំពោះអីហ្នឹងខ្ញុំមិនបានដឹងហើយមិនបានឃើញទេ Let me read to you, Mr. Witness, from an Ang Tasam resident interviewed by Ong Lokard. This is in document E2 32 32 English 0 0 7 6 5 2 Khmer 0 0 7 4 1 5 8 0 to 5 8 1 French 0 0 7 5 3 6 5 6 3 6 5 7 This is an interview of a Ong Tasam resident who was evacuated to re-education camp 204 in Khmer Kaduk during the civil war and after the evacuation by the Khmer Rouge. It was situated in Trang Khat district near the village of Khmer Kaduk.
She was arrested at the end of February 1973, not far from Bangkasam, after the area had been overrun by the Khmer Rouge and the town forcibly evacuated. Up to 3,000 Lon Nol soldiers were captured and their hands tied behind their backs in groups of 50 to 100. They had a bamboo stick under their armpit. Most were massacred. The re-education center looks like old army barracks, which were already full of skinny workers. The newcomers must build temporary shelters in the forest, each for 30 to 40 people. To the west of her shed in the barracks, there were men who were arrested for speaking ill of Angkor. They would labor supervised by Pol Pot cadres. She saw children die around her. End of quote. My first question, Mr. Witness, the re-education camp 204 or office 204 described by this witness that was located near Prey-Kudup. Was this the same place that your elder brother was sent to in 1975? Song to catch him rip him moon mouth him at man dunkey. Pond that dollar bomb him to Ronok Lanky. Khiêm bán đấng có mình tí pi rồi buôn bên lần mà miền men mà phải chập bán nấu làm ba bên nó ngày nấu pi rồi buôn nó bị cái đuôi mà bị cái đuôi ai lâu nên nấu còn không gặp bèn cái nhung mà phải chập bán này mà xong kiểm nghiệm cá bết và nó xong ao hiệp bán. And in your testimony this morning, you talked about after your brother was arrested, going there and speaking to the supervisor of Office 204, who you identified as Chen. Can you tell us who Ta Chen was and what was his position in Tram Koc before he was head of Office 204? Got mean to the tea by that tram got the channel, Munpe, got Makan, Munti, Piroy Boon. So the Brugman got what Mushin Mushin, a Brugman, as I brought her camp to Mushin. The person you identified as the head of Supervisor of Office 204, Chain, can you tell us who was this person? What did he do in Tram Koc district before he became in charge of Office 204? Tram Koc mun pe da kot mok kan mantri 204 ni. Ba nyom som thu ka chamriep bong chen nang kot mien tu ni ti chi nak ta tuol pa chi chun chang pi chnam khnong sangkriem no chi chun da chi lih chau pi nombon khang krom pa tung pa tieng ni chit ดำบันประจงประเทศคือดำบันใบนี้ระหูดอลลาร์เปลือกประชาชนดำดอกก็กวาดจีนักตัวตัวเขาเขาประชาชนนั่งคือเมียนกับตัวในที่นอกน้องกรอบคางสลบปนกวาดเมียนตัวในที่คางรัดอำนาจเจ๊คือเมียนตัวในที่จีนักจัดแจงโรคเบียงมาเรียบจอมประชาชนนั่ง ឲ្យរស់នៅគាត់នៅមានទួនាទីក្នុងស្រុកមិនប៉ុន្តែក្នុងក្របខណ្ឌជាណាស់ទទួលអប់រំប្រជាជនដែលជំនឿថ្មីថ្មីចូលនឹងបាទហើយគាត់យកទៅដាក់តាមឃុំតាមភូមិបាទចាក់ចងក្នុងចាក់ចងជាមួយឃុំហើយឲ្យប្រជាជនទៅរស់នៅជាមួយបាទអញ្ចឹងគឺបងឆេនមានទួនាទីប៉ុណ្្នឹងមុននឹងគាត់ចូលទីអប់រំ 204 One more
question about Bong Chen. Do you know, did he come from this commune? Do you remember whether before going to Office 204, he was the chief of Kus commune? ធ្វើ ការ បញ្ជាក់ ជំរាប ជូន គាត់ មក ពី ឃុំ គុះ ហ្នឹង ពី មុន មក គាត់ អត់ ទេ ពី ឃុំ គុះ ខ្ញុំ វា ភ្លេច ហើយ មិន ដឹង អ្នក ណា ជា អ្នក ទទួល ខុស ត្រូវ ប៉ិន បង ឆេន ហ្នឹង អត់ ទេ គាត់ ជា គណៈ គេ ហៅ ថា អប់រំ ប្រជា ជន ដែល រំដោះ បាន ចូល ពី ក្រោម ហ្នឹង ពេល ហ្នឹង ខ្ញុំ មិន សពិច សពិល ដូច ចាំ ប្រកាស គាត់ ធ្វើ ដោះ ស្រាយ ជាមួយ នឹង តាត់ កាលពេលហ្នឹងជួនទីក្នុងស្រុកគ្មានទេគឺមានចំណាក់រៀបរៀងប្រជាជនជាមួយតែឆេនហ្នឹងសម្រាប់ទទួលប្រជាជនហើយយកទៅដោះស្រាយតាមឃុំតាមភូមិហ្នឹងបាទធ្វើការបញ្ជាក់សុំជំនួយជូនប៉ុណ្ណេះអំពីជួនទីរបស់បងឆេនបាទសូមអរយោបល់ Let me move on now to 17 April 1975. You testified that you were in Chiang Torn Commune then and in the weeks following, and that you were responsible for organizing evacuees who arrived there. And you also told the president this morning During that period, Lon Nol soldiers were gathered at the Champa Pagoda. Can you tell us what took place at the Champa Pagoda in the days and weeks following 17 April 1975? ខ្ញុំសូមធ្វើការជំរាបបញ្ជាក់ក្រោយអំពីរំដោះទូទាំងប្រទេសនិងហើយនឹងរំដោះទីក្រុងតាកែវបាទអញ្ចឹងពេលហ្នឹងអង្គការស្រុកមានយីខុំគាត់បានអញ្ជើញកម្មាភិបាលឃុំទាំងអស់ហើយចាត់តាំងមុខសញ្ញាឲ្យទទួលពីជិជន មានផ្នែកមានអ្នកទទួលខាងផ្នែកយោធាដូច្នេះខ្ញុំមានតួនាទីជាអ្នកទទួលរ៉ាប់រងស្បៀងអាហារសម្រាប់យកទទួលពីឃុំជាងចងពីឃុំតពាំងធំខាងជើងមានជាបាយកញ្ចប់មានជាអង្គសម្រាប់ចែកចាយអ្នកទាំងអស់នោះហើយលោកដល់កន្លែង ចប់ចុកកន្លែងឲ្យប្រជាជនរស់នៅមានទាំងគ្រប់ផ្នែកគឺនៅវត្តចម្ប៉ាហ្នឹងហើយផ្នែកខាងយោធាគឺមានយោធាស្រុកគេមកទទួលរົບគ្រប់គ្រងតែខ្ញុំមិនបានចាំឈ្មោះទេនឹងឲ្យខ្ញុំសម្រាប់ទៅប្រជាជនអញ្ចឹងព្រឹត្តិការណ៍ពេលហ្នឹងអត់មានអីពធុពធារឬក៏នេះទេដល់ហើយបានពីរយប់មួយថ្ងៃ ក្រុមផ្សាយទៅតាមមូលដ្ឋាននោះណានៅទីណានៅទៅនោះហ្នឹងទៅបងប្អូនទៅតារស់នៅជាមួយបងប្អូននោះគឺអញ្ចឹងបងប្អូនយើងវិជិជនតែថ្មីហ្នឹងក៏គាត់ទៅតាមមូលដ្ឋានតាមរយៈបងប្អូននោះខ្លះទៅឃុំទៅភេមខ្លះទៅឃុំប្រាំងធំខ្លះទៅឃុំជាងតងអញ្ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងក៏ការលើកឡើងបញ្ជាក់ជំរាបជូន Mr. Witness, you said this morning that Lon Nol soldiers were gathered at the Champa Pagoda. How was it that the Lon Nol soldiers were gathered? At Wat Champa? And what happened to them? Wat Champa, Uh,
hay miền vây cả lang chấm pua thể hiện lần nào từng nô ba xong cho ca chấm riết mình chết âm pi lạc khả nạ thể hiện nắng cứ kinh chơi ở quát mà rồi nó mực đông hay pi nắng trong chấm luôn và man man chấm ót man và cọt đấy bà hay đọt còi máu bị chì chân thì liệt cháu hay nã chẳng ao nắng cứ cái bia tha ong cá anh chơi có tàu ruộng cá nghĩa tàu tàu riêng sâu mà chẳng có này hàng dầu thuyền nó kinh chơi có tàu và cái do tàu tina như mọi bạn đăng đấy vẫn không có hàng sọc mà rồi pram nâng đập bắn đập bấy chi trắng đâu không sọc mà rồi pram có bài trường phnom nâng mà chẳng xong cái lực lượng mình chạy tam cà phết cái miếng dụ bò phần năng là xong ở dụ bò Mr. Witness, we've heard from a number of people in this trial about what took place at Wat Champa. Let me read to you a couple of excerpts to see if that refreshes your memory. Sarun, in trial testimony on the 26th of March 2015, document E1/283.1. At 10:01:32 to 10:06:27, she described how at the Wat Champa Lu Pagoda, people were asked what jobs they had done previously, and stated that former teachers, soldiers, police, and customs officers were then, I quote, taken away under the pretext that they would be sent back to their previous offices. They have disappeared since. End of quote. And another witness who worked at the district office, O'Hoon, in his OCIJ statement E3/9582, answer 113, I gave the following testimony. Question. What do you know about the killing of soldiers, families of Lon Nol soldiers, and civilians in Takao province? Answer. At that time, the Khmer Rouge announced their victory. Phnom Penh is defeated. After that, people were evacuated from Phnom Penh to Wat Champa Lu Pagoda, located 3 kilometers on the west of Ang Tasaum, Tramkot district. For 7 days, the Khmer Rouge made propaganda that they were seeking soldiers with rank to register their names. Having rounded up these people, they took them away. This was their common practice. Hundreds and thousands of people were taken away. Having taken all those soldiers with rank, for example, second lieutenants and first lieutenants, only ordinary people remained. End of quote. Does that refresh your memory, Mr. Witness? Do you remember these events taking place at Wat Champa in the period following 17 April 1975? Some took up and checked and get two broke. Car crook grown pin look. Cook yum mean two in a tea. The chap tank like night, something with young with him. You come out to talk or throw hand with your chun. Wool of tan, empty chun, but dogs like you, peep and car. Look, eh? Can yum car? It's a prap crook comb. Mean comb bang tom. Mean comb jing tong. Không gặp thêm xong có xong bài kinh chóp chung chỉ chân ai chung phố phần này vô thế cái kinh miền phần này nhạc để cực cô cọc dấu cứ mau bị sốc hay nhóm bàn chạm giấy cứ
đăng mà nhắc để miền đâu cả lại những cái một phi mau bị sốc mà phi hỏi đó là tiền mùi nó khi ông đo sai hơi cho nó tiền bớt ngày chi pi là bị chi chân chậm nên nó nâu nắng là chua bòn cả nó được bòn chấm ở phía nam đấy có tham mau bữa nay tôi lên cái keo mới tiệt long cái keo miền lan mỗi chân còn là lan hậu cả mà bán làng lán mà chặt keo như một chặt keo mà đập peeled chặt lấp chặt bến co bị chi chốn luôn không khum chặt phim nó co rum sai ở đầu là hốt là đó miệng bằng phôn môi chuẩn luôn sạch chiêm bọc nhóm các bạn chuẩn nông khum chuẩn trông chuẩn nông phun sài khao chuẩn nông phun chặt tâm nông nông gặp khai này phun niên nia khum niên nia cả tàu tám cất một ta màu với kha màu cất tam lục nấu than và con mà ní cứ khi em tìm được cá bớt ấy nó ắt lẽ liêm mà lại bị lắm ấy cứ bớt cái cá bên nó cá miên chăng nhóm anh nhóm cho tua liệt chôn tua này tí cho phần năng ấy mà rằng ở miền ca cáp sầm lam nấu cần lai nhưng cái cần lai nhà nó khi mà đăng lấy bỏ tua này tí bọc nhóm mình ai đăng bán khu phi năng được tiết đấy và xong ở hiệu bò Do you remember whether ta lok nơ cham la rite tha ta mok mien vatthamien nơ srok tram kok hai chi pisae chue vatthamien nơ wat champa leuk nơ pel na muay nơ praman thngai rư ko praman sapada bontop pi thngai ti 17 mesa chnam 1975 som thukam banchak chamriep vatthamien ta mok mien de bên nó khi mà miền khơi bớt thì miền tầm mốc thôi nấu hàng bớt chẳng pa lực những cái ở đây và hay tầm mốc nó nhom bàn khơi có nấu pê tách pê là mà cái nấu xoan nó bát nông sừng kềm nó cứ phải chạm chăn năm chặt bấy nó nồng nấu bảy phnom hôm nay là miếng chiên bảy phnom mấy miếng không xả la ở đây ăn sâu đó còi máu chuột có nấu cà chuột nó chọc thành khía mai nó chuột hay còi một tiết đôi chia nấu cà keo mà pê và pê nó nấu cà keo chân quá tầm biết bà con ăn biết ban quy dùng nhận đông ấy đấy bà con không thanh nặng chia còn nặng phùng phía quá còn khơi còn scon hay quá có tam giác và quá trôi không sờ lá nó có thức bớt ở tê sinh niêm mà hai cái bảy bốn trăm một tí nó được đọc một tí nó có tranh với nhau và chẳng xong thôi cam mình chạy chỉ việc chúng ta nấu pê bớt chầm miên chầm mốc nấu bớt chầm pa cứ không miên thế và xong ở hiệu bò lên Let me ask you this, Mr. Sakuya. The fact that you arrived in Antarctic district, how did the CPK identify which of those officials xong thôi cảm ơn chạy tạc sinh nhà nạc nít thì hiến luôn nó là nít thì hiến luôn anh cứ cầm nót và tam cua xa bọc quán á và mãi bọc quán miên đang cầm nót nó không dành tớ nó có tông phun không trong mái âu bọc quán á anh có đấng thấy có đấng tam dạ nó nạc nít thôi thì hiến nạc nó thương nó luôn mà cái đấng tam dạ nâng và xong thôi cảm ơn chạy trên điểm chuông ca cầm nót đã tạ sinh nhiên cả hiên luôn nó lên cái chân sống ở hiệp bò lên mà Let me read to you sạp thị nhà chim sống an chun lục xạ xây sẽ đáp âm biểu vây đã sạc kỳ cam đã dị bươn cật bán chlòi prap thân lạc ca chia
Immediately, when the Khmer Rouge regime began, they commenced making biographies of people who used to be teachers, policemen, or civil servants in the Long War regime. Then they sent all of those biographies to the upper echelon. That was an order from the upper echelon. After the biographies were sent to the upper echelon, they provided the names of those people to me. Then I ordered the arrests of those people and sent them to the upper echelon. Some were able to return and some could not. But the rest of the ones were mostly soldiers and of course were mostly soldiers. បាទសូមធ្វើការបញ្ជាក់ជំរាបជូនខ្ញុំចេញផុតហើយបាទអញ្ចឹងការណែនាំរបស់អង្គការថ្នាក់ខាងលើនេះក្រោយខ្ញុំទៅគៀនស្វាយទៅស្រុកអនុមន្តមកភ័យប្រាំទេសូមធ្វើការបញ្ជាក់សូមជំរាបជូនខ្ញុំអត់បានចូលរួមចំណែកធ្វើបរិរូបទាំងអស់នោះផងទេបាទសូមអស់យោបល់ហើយ Well, let's talk specifically about your own brother, Mr. Witness. ដែលគេកំណត់អត្តសញ្ញាណបងប្រុសរបស់ខ្ញុំឈ្មោះសៅស៊ុំជាជិតទប់លេខ3នោះពីព្រោះមុនរត់ប្រហាគឺគេអ្នកស្រុកអ្នកភូមិក្នុងស្រុកនោះក្នុងភូមិនោះដឹងថាបងខ្ញុំនេះធ្វើជិតទប់លេខ3នៅក្នុងសង្កាត់លេខ6ទីក្រុងភ្នំពេញពីមុនមកអញ្ចឹងដល់ពេលតែចៅនោះគឺគេនៅតែកំណត់ដឹងអត្តសញ្ញាណរបស់គាត់នឹងហើយគាត់ក៏ប្រាប់គេថាខ្ញុំ នៅទួលនីតិជាចិត្តទប់លេខ3បាទនេះការកំណត់អត្តសញ្ញាណបានបងគឺអ្នកស្រុកគេដឹងយល់ដូច្នេះបើលាក់លៀមក៏អត់មានលាក់លៀមទៀតទេបាទដូច្នេះអ្នកភូមិអ្នកទាំងអស់ហ្នឹងគេដឹងគេឮបាទអញ្ចឹងការកំណត់ហ្នឹងគឺប៉ុណ្្នឹងសូមជម្រាបបាទអស់សូមជម្រាបលោកដែលបានសួរហើយសូមអស់យោបល់ In your testimony before the Supreme Court chamber, បាទខ្ញុំសូមធ្វើការបញ្ជាក់ជំរាបជូន
Thank you. Who was it that ordered your brother to go to Office 204 or that took your brother to Office 204? Who was it that was responsible for that, Mr. Witness? You've talked about this meeting you attended at Phnom Trail. You heard an instruction not to harm Lon Nol soldiers of a certain rank. The meeting at Phnom Trail. ពេលនោះខ្ញុំសួរម្ដាយខ្ញុំថាបងជ្រុននឹងតើណាឈ្មោះគាត់ពីក្នុងទីជាតិសុំរងជនឯស្រាប់តែម៉ែខ្ញុំគាត់ងើបឡើងពីក្នុងមុំគាត់ថាគេយកទៅហើយឯស្រាប់ណាយយកថាមានភូមិថាស្រុកអយយអញ្ចឹង
And the president asked you this morning about your effort to speak to some of the district leaders about your brother's situation. I'd like to read to you an excerpt from your DC cam interview on the 21st of October 2018. Again, the Khmer 957792. You said to DC Cam, I quote, after he left the city, they took him to prison 204. I did not meet him. He was taken away. When I went to my mother, I informed her that I had returned from the study session. She went to inform Tachim informed Yakum, she informed Tassam, Tassam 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 informed Yakum, she informed Tassam, Tassam
English 0107 7 0 7 1 Question. What about your elder brother who was detained? Answer. He was detained at 204. He made it alive. The upper level thought that if they killed him, it would affect me. I served their movement, and my second youngest sister and my brother also joined the revolution in the liberated zones. They decided to keep him alive because if they pulled him out, that would affect our tendency. End of quote. Mr. Witness, my question to you, if there had been an announcement that vulnerable soldiers below certain ranks were not to be harmed, why did you have to intervene ដល់បងជុំនឹងថាឡើងបញ្ហានឹងបងឯងវិភាកផងមើលហើយជាមួយនឹងគណៈស្រុកផងជាមួយនឹងស្រុកផងមើល
Thank you, Mr. President. Mr. Witness, I want to ask you about one last subject before I turn to the floor. Do you know whether the policy that you say you heard at this meeting, not to harm law and soldiers below a certain rank, do you know whether this policy was subsequently changed? តើលោកបានដឹងដែរឬទេថាតើនយោបាយឬគោលនយោបាយនោះមានការកែប្រែទេក្រោយពីនោះមកបាទសូមធ្វើការបញ្ជាក់ជំរាបជូនអ្វីដែលកែប្រែក្រោយមកខ្ញុំមិនបានដឹងទេក្រោយពីគាត់ប្រកាសក្រោយថ្ងៃ17មេសាមកគឺប្រកាសតែម្ដងហ្នឹងហើយក្រោយមកទៀតការកែប្រែខ្ញុំអត់បានទទួលព័ត៌មានអីក៏អត់ដែរ ប៉ុន្តែទទួលបានឯកសារនៅឆ្នាំ1878 ក្នុងឋានៈខ្លួនពេលនោះជាសមាជិកសាខាអត់មានសិទ្ធិអីទាំងអស់បាទខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ហ្នឹងអញ្ចឹងការលើកឡើងបញ្ជាក់នេះគឺសំដែងការស្មោះត្រង់ហើយអត់មានបានទទួលចូលរួមប្រជុំកែប្រែនៅផែនការយ៉ាងម៉េចយ៉ាងមួយនោះអត់ទេបាទសូមអស់យោបល់ហើយ I ask you that, Mr. Witness, because there's substantial evidence in the file about killings of law and all prisoners continuing after the meeting that he just described. Let me ask you, as I have time about just one of these documents, a document B321 And the list of the soldiers who were killed at S21 that week. ហើយនៅក្នុងសប្តាហ៍នោះចំនួនសរុបដែលគេសម្លាប់នោះគឺថា
Corporals warrant officers, first lieutenants, second lieutenants, captains, majors, lieutenant colonels, and colonels. In other words, the people that you say were not to be harmed at this meeting that you attended Phnom Trail were being killed in large numbers in March 1976 at the very top security office that reported to the party leaders. First, can you confirm, Mr. Witness, the meeting you attended in Takao Provincial Town, did it take place before or after March 1976? Song Nuk Lan Chimip Chun Lok Le Ban Sua Hai Pika Tua Nik Tien Yip Ho Samat Phep Nyom Đăng ai mà hay cả cả lực lượng muốn coi những khi nhóm có muốn cả bị chung được coi cả bị chung những khi nhóm có ban tròn chạm thì được cả chấp và rắm bọc nhóm có việc ban chiên được chấp và rắm đăng vô xoay vô là hốt đó cầm rất bắt luôn đi mình nó có ở đây mà đi chia cả bứt sầm rạp luôn nhóm cho cái cả là vót trăm trăm mua được hàng chẳng cả đăng nấy cứ mình bán sọc cục kế phổ càng nghĩa kế kế đăng càng nghĩa ấy ấy đăng mà sống ở hiệu bò là. One last question. Sapinya, Sumu Chung Kroy looks at say. Meeting in Takao Provincial Town. Kapuchum no tea, Pichum Chun had the cow delta mock bani yenu. Ta got ban prabs. Low Hanukamapi bath meeting. The day tea dial to room knock the chum look at the cow. Ta at the tat, the hin on all, but drop them at Mimbanasa. ឬក៏ថាត្រូវសួរចម្លើយហើយនឹងយកទៅសំឡាប់នៅមន្ទីរសងភ័យមួយឬក៏គាត់បាននិយាយអញ្ចឹងឬក៏គាត់បានលាក់ព័ត៌មាននឹងមិនអោយលោកដឹងទេបាទសូមជួយការបញ្ជាក់ត្រង់ប្រមុខនិយាយឬមិននិយាយនោះគឺខ្ញុំមិនបានលឺទេពេលនោះបាទអត់ទេហើយពេលតាមមុខអប់រំហ្នឹងគាត់និយាយតែការបង្កើនការផលហ្នឹងបាទ ไอ้គាត់ច្រើននិយាយខ្លីៗក្បត់ក្បួយប្រកងនោះនិយាយប្រសាសម្រាប់មិត្តយល់ពាក្យនយោបាយនឹងមួយបើថានយោបាយគឺបាយដើម្បីមានម៉ាយដើម្បីមានប្រជាជនដើម្បីក្តាប់ប្រជាជនបានដល់មានម៉ាយឲ្យគេហូបហើយដល់មានម៉ាយឲ្យគេហូបមានប្រជាជនមានប្រជាជនមានកងទ័ពខ្ញុំចង់ចាំប៉ុណ្ណឹងពេលដែលខ្ញុំមកនៅជួបគាត់នៅកទួតមុនមកចេញទៅគៀនស្វាយតែនៅ ការប្រជុំនៅតកែវខ្ញុំនិយាយនេះដូចគាត់គាត់និយាយប្រាប់ថាយើងខំកខំបង្កអង្គការផលឲ្យយើងធំធាត់បើយើងធំធាត់ទៅអ្នកជិតខាងលៀបអត់បានទេអញ្ចឹងសម្រាប់មិត្តទាំងអស់វិលត្រឡប់ទៅវិញនាំគ្នាធ្វើស្រែមួយកាបីតោនបាទហើយក៏ចោលបើបានហើយខ្ញុំចង់ចាំតែប៉ុណ្ណឹង Thank you for the time. Sapinya, some Okuna look between looks at say the look bunch of night pale, matchum and chop, Katangs Nur Bakum. But I'll catch into Chrome time between the motor man down the top of the knee. And some group look between looks say that come and pick key. Kim means some new. តែពី3ចំនួនតែប៉ុណ្ណោះចំពោះលោកសាក់សីរូបនេះបាទសូមគ្រប់លោកសាក់សីអំបញ្ញមិញលោកបានមានប្រសាសន៍ថាបងប្រុសរបស់លោកឈ្មោះសៅសុំបានមករួមរស់ជាមួយនៅក្នុងស្រុកភូមិវិញហើយលោកបាននិយាយស្នើសុំទៅយាយឃុំ ថាកុំឲ្យសម្លាប់គាត់
បាទសូមគោរពបាទនឹងសូមជំរាបប្រសាសន៍ដែលលោកបានលើកឡើងសួរពេលនឹងខ្ញុំគ្រាន់តែកោរីការប្រាប់ចិត្តឯកខំមិនប្រាប់ថាខ្ញុំមានបងមួយឥឡូវពីបច្ចុប្បន្នគេយកមកហើយខ្ញុំអត់បានជួបគាត់ផងពេលហ្នឹងក៏និយាយខំថាពីមុនមកមិនក៏គាត់ឯងមិនមកប្រាប់ខ្ញុំឥឡូវនេះគឺហួសទៅហើយដល់ 200 ឲ្យដល់ 200 ណាអញ្ចឹងឲ្យយកប្រពន្ធកូនក៏នៅជាមួយទៅខ្ញុំមានលទ្ធភាពប៉ុណ្ណឹងហើយបើពតឯងបើប្រាប់ខ្ញុំពីមុនហ្នឹងក៏និយាយតាមសម្ដីបង្ខំនិយាយពេលហ្នឹងអាហ្នឹងខ្ញុំអាចប្រាប់គេឲ្យមិនឲ្យទៅហៅគាត់មកទេបាទអញ្ចឹងសូមខ្ញុំប្រើពាក្យថាសូមឲ្យគាត់មើលទៅប៉ុណ្ណឹងទេត្រង់ការគាត់វិនិច្ឆ័យយ៉ាងណាមួយហ្នឹងគឺខ្ញុំអត់បានប្រើពាក្យថាកុំសម្រាប់កុំអីទេពេលហ្នឹងសូមជ
ចឹង
មានន័យថាការដែលគេហាមឃាត់មិនអោយមានការប៉ះពាល់ហ្នឹងគឺគេមិនបាននិយាយចំពោះអ្នកដែលមានសាក់ 5 ឡើងទៅលើទេអញ្ចឹងមែនទេបាទសូមជម្រាបការពិតគឺអត់ទេអត់មានបាននិយាយទេបាទអញ្ចឹងបាទសូមអរគុណលោកប្រធានបាទអរគុណសកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះដល់ពេលជប់សម្រាប់ហើយអរគុណឱកាសផ្អាកពេលដំណើរការសកម្មភាពសម្រាប់ថ្ងៃនេះត្រឹមនេះសកម្មភាពលើកទៅបន្តធ្វើនៅថ្ងៃស្អែកថ្ងៃអង្គារទី2ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2016ចាប់ដើមពីម៉ោង9ព្រឹកហើយសកម្មភាពនៅថ្ងៃស្អែកនេះអង្គជំរះនឹងធ្វើសកម្មភាពបន្តស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក់សីសាវ័នហើយនឹងផ្ដើមស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក់សីដែលមានហត្ថលេខាពី TC អង្គជំរះអរគុណលោកសៅវ័នដំណើរការសំណាកាស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់លោកក្នុងឋានៈជាសាក្សីនៅមិនទាន់ចប់នៅឡើយទេអង្គជំរះក៏អញ្ជើញលោកឲ្យមកបន្តផ្ដល់សក្ខីកម្មនៅព្រឹកថ្ងៃស្អែកទៀតដែលនឹងចាប់ដើមពីម៉ោង9ហើយទំនងជាមិនអាចមិនពេញជាមួយព្រឹកទេឬថ្ងៃស្អែកឬក៏យ៉ាងយូរគឺពេញមួយព្រឹកថ្ងៃស្អែកតែប៉ុណ្ណោះហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការសម្រាប់រួមជាមួយនឹងបុគ្គលិកនៃអង្គភាពគាំពារសាក្សីនិងអ
ជាកំណត់សម្រាប់ចុះ